Rồi, như các bạn đang nhìn thấy ở đây, đấy chính là Oppo Find X8 và ở thời điểm hiện tại khi mà tôi trên tay thì nó cũng đã ra mắt được khoảng 1 năm rồi, hơn 1 năm rồi các bạn ạ. Bởi vì bây giờ thì chúng ta cũng đã có Oppo Find X9. Vậy thì trong video ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu kỹ xem rằng là sau 1 năm Oppo Find X8 liệu nó còn đáng mua hay không, những cái giá trị nó có thể mang đến cho các bạn nếu như mà các bạn lựa chọn Oppo Find X8 trong năm 2025 này là gì. Thì đó sẽ là tất cả những gì mà chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu trong video ngày hôm nay nhá. Rồi, bắt đầu vào video luôn cho nóng này. Rồi, cái điểm đầu tiên mà tôi muốn chia sẻ với các bạn đấy chính là con Oppo Find X8 này ở thời điểm hiện tại, nếu như mà các bạn muốn mua mới thì các bạn vẫn có thể mua mới được nhá. Nhưng mà lời khuyên của tôi là các bạn không nên mua mới bởi vì cái giá để cho các bạn mua mới nó khá là cao, loanh quanh tầm khoảng là hơn 20 triệu và đây là mức giá tôi tham khảo bên Cellphone. Và rõ ràng là với cái mức giá hơn 20 triệu này thì thà các bạn mua mẹ Oppo Find X9 còn hơn, chứ bỏ ra hơn 20 triệu mua Oppo Find X8 thì cá nhân tôi nghĩ rằng là nó không hợp lý cho lắm. Cái số 2 nữa là các bạn hoàn toàn có thể mua những cái dòng máy cũ hơn thì cái mức giá của nó chỉ loanh quanh tầm khoảng là 15 cho đến 17 triệu tùy theo tình trạng của máy. Hiện tại ở Cellphone anh em hoàn toàn có thể tham khảo một vài cái hàng cũ, ví dụ như là hàng cũ đẹp này hoặc là cũ hơi xước cấn một tí thì mức giá của nó cũng khá là ok. Thì tôi nghĩ là nếu như mà các bạn tìm được máy cũ mà nhìn ngoại hình của nó còn ok ấy, thì Oppo Find X8 sẽ là sự lựa chọn khá là hợp lý trong phân khúc mức giá từ 15 cho đến 17 triệu. Thế thì quay trở lại cái câu chuyện về con máy này thì trong tầm giá đó các bạn sẽ nhận lại được những gì? Đầu tiên về mặt thiết kế đi thì cá nhân tôi nha sẽ vẫn thích cái kiểu thiết kế của Oppo Find X8 này hơn so với cả Oppo Find X9. Ví dụ như ngay từ phần mặt sau thì tôi nói thật với các bạn luôn là tôi rất ghét cái cụm camera ở trên Oppo Find X9 bởi vì nhìn nó cực kỳ giống so với cả dòng Reno vốn là một cái dòng tầm trung. Trong khi đó thì đối với Oppo Find X8 ấy, hay là cái dòng X8 series trước đây ấy, thì Oppo họ luôn trung thành với cái kiểu phong cách thiết kế cụm camera được đặt tròn nằm ở giữa như thế này. Thì điều này khi mà chúng ta nhìn vào cái phần mặt sau của con Oppo Find X8 ấy, nhìn nó cân đối, nhìn nó gọn và nó rất là hợp mắt cho những anh em nào bị OCD, kiểu dạng như là muốn mọi thứ nó phải cân đối, nó phải gọn gàng ấy, thì con Oppo Find X9 nó không làm được cái điều đó. Cá nhân tôi nghĩ rằng là cái chiến lược của Oppo trong năm nay đấy chính là họ muốn tạo ra một cái độ nhận diện thương hiệu giống y như là Samsung đã làm. Ví dụ như là các bạn có thể thấy là những cái mẫu điện thoại của Samsung ấy, từ dòng A cho đến cả dòng S này, nó cực kỳ giống nhau về khoản thiết kế camera luôn. Thì cái dòng Find X9 series với cả dòng Reno 14 họ cũng đang làm y chang như vậy. Còn đối với dòng X8 series trước đây nha, các bạn có thể thấy là với dòng Reno sẽ có một cái thiết kế camera khác và với một dòng cao cấp giống như là Find X8 sẽ có một cái thiết kế camera khác, và cá nhân tôi vẫn thích cái kiểu thiết kế camera như thế này hơn. Nhìn nó gọn, nhìn nó cân đối và nhìn nó cực kỳ vừa mắt luôn. Nó mang một cái nét đặc trưng riêng đến từ nhà Oppo ấy. Đó cũng là lý do vì sao thì cá nhân tôi vẫn thích cái kiểu thiết kế ở trên Oppo Find X8 hơn. Đó là còn chưa kể nha, nếu như mà các bạn nhìn về mặt thông số thì cái trọng lượng con Oppo Find X8 này nó cũng nhẹ hơn so với cả Find X9 luôn. Nó còn chưa đến 200g. Điều này đồng nghĩa với việc là những cái cảm giác hoặc là những cái trải nghiệm khi mà các bạn cầm vào một tay như thế này ấy, thì nó cực kỳ sướng, nó nhẹ nhàng, nó thoải mái và anh em sử dụng trong thời gian dài thì cũng ít gặp cái hiện tượng mỏi nhức tay hơn. Bên cạnh đó thì về mặt thiết kế thì con Find X8 này nó vẫn rất sang, tất cả những cái độ hoàn thiện ví dụ như là khung viền này hay là phần mặt lưng này thì tôi thấy là cực kỳ cao cấp luôn, gần như là không có cái điểm gì để chê các bạn ạ. Ngoài ra một cái điểm mà tôi thích ở trong thiết kế của Find X8 nữa đấy chính là nó vẫn giữ nguyên cái kiểu công tắc gạt âm thanh như thế này nha. Đấy, các bạn hoàn toàn có thể gạt qua lại để chuyển qua các chế độ âm thanh khác nhau này, im lặng, rung hoặc là chuông. Thì ở trên con Find X9 họ đã chuyển sang một cái nút mới, cái nút hình như được gọi là Stick Action hay gì gì đấy. Đại khái là cái nút đấy nó sẽ giống như kiểu là Action Button ở trên iPhone. Thì tôi nói thật là tôi không thích cái nút đấy cho lắm, bởi vì kiểu gì thì kiểu khi mà tôi cầm con Find X9 tôi cũng set về cái chế độ gọi là bật tắt chuông mà thôi. Thì rõ ràng là về cái khoản tiện lợi ấy, tôi vẫn thích cái kiểu gạt công tắc ở trên Find X8 hơn, nó tiện hơn rất nhiều luôn. Nhiều khi vào rạp phim anh em chỉ cần mò gạt cái công tắc này là xong, không cần phải lấy máy ra luôn. Đấy, vậy nên là anh em nào mà thích cái công tắc gạt này giống như tôi thì cứ Find X8 mà phang nhá. Rồi, còn lại những cái thông số khác ở trên Oppo Find X8, ví dụ như là phần màn hình đi, thì đây tôi sẽ mở cho các bạn xem cái phần thông số màn hình nhá. Hai con máy Oppo Find X8 và Find X9 cái màn hình của nó gần như là không khác biệt gì luôn các bạn ạ. Tất nhiên là nó sẽ có khác ở một vài điểm, ví dụ như là cái độ sáng ở trên của Oppo Find X8, cái độ sáng đạt đỉnh ấy nó còn cao hơn so với cả X9 này. Find X8 độ sáng đỉnh của nó là 4500 nit nhá, trong khi đó Find X9 đạt đỉnh của nó chỉ là 3600 nit mà thôi. Còn lại những cái thông số khác này, ví dụ như là độ sáng bình thường là 800 nit đến 1600 nit, hai con này giống nhau. Còn Find X9 thì nó sáng hơn một tí là 1800 nit. Còn lại những cái thông số khác ví dụ như là tấm
nền AMOLED này, 1 tỷ màu, 120 Hz, Dolby Vision HDR10 Plus, hai con máy này y chang nhau. Thậm chí nha, các bạn có thể thấy là cái kích thước màn hình cũng giống nhau luôn, đều là 6,59 inch và chúng ta cũng đều có độ phân giải gần như là tương đồng lẫn nhau. Chỉ có một điều khác đấy chính là viền màn hình ở trên con pha X9 nó sẽ mỏng hơn một tí so với cả con pha X8 này thôi. Vậy nên là các bạn có thể thấy là cái tỷ lệ màn hình ở trên pha X9 ấy nó sẽ cao hơn, lên đến là 91%, còn pha X8 nó sẽ chỉ là 90,3%. Nhưng mà về mặt cơ bản nha, màn hình của con pha X8 nó vẫn rất đẹp các bạn ạ, viền của nó cũng mỏng. Nói chung là nếu như các bạn không phải là một người khó tính kiểu săm soi từng những cái thông số một ấy, thì tôi thấy rằng là hai con máy nó chẳng khác biệt gì nhau về phần màn hình luôn ấy. Cả kích thước, tần số quét các thứ, nói chung là về mặt thông số, trải nghiệm hiển thị khi mà các bạn lướt TikTok này, hay là khi mà các bạn lướt YouTube thì tôi nói thật là cả hai con máy nó y chang nhau, nó chẳng khác cái vẹo gì luôn. Đó cũng là lý do vì sao nếu như mà các bạn mua pha X9 về màn hình thì thôi, thà anh em mua pha X8 còn hơn. Một cái điểm giống nhau nữa ở trên cả hai chiếc máy này đấy chính là về phần camera. Đây, tôi sẽ mở cái thông số camera cho các bạn xem nhá. Đây, về camera chính nhá, thì cả hai con máy này chúng ta đều có 3 camera và cả 3 camera đều có độ phân giải là 50 megapixel. Đó, anh em thấy chưa? Nó giống y chang nhau từng thông số một luôn, đặc biệt là camera góc siêu rộng với cả camera tele thì hai con máy này là Clone 11 luôn đấy các bạn, anh em sinh đôi luôn. Nó chỉ khác nhau ở một tí trong camera chính, đấy chính là camera 1x mà thôi. Thì ở bên con pha X9 chúng ta sẽ có khẩu độ là f1.6, pha X8 khẩu độ của nó là f1.8. Nó cũng khác nhau cái tiêu cự, thì con pha X9 là 233mm, còn pha X8 24mm. Về mặt cơ bản thì lệch nhau có 1mm thì cũng chẳng khác vẹo nhau luôn đấy các bạn ạ. Đó cũng là lý do vì sao khi mà tôi chụp ảnh ở trên con pha X9 ấy thì tôi thấy rằng là cái màu ảnh này, độ chi tiết này ở trên con pha X9 này cả pha X8 nó cũng chẳng khác gì nhau luôn các bạn ạ. Tất cả mọi thứ nó làm rất giống nhau luôn. Từ màu sắc, độ tương phản, độ bão hòa này, rồi khi mà các bạn chụp ngược sáng này kia thì nó vẫn mang một cái tông màu rất là ok, rất là giống Hasselblad. Thì tôi vẫn thấy rằng là ảnh nó vẫn có can thiệp bởi AI nhưng mà nó sẽ không can thiệp quá gắt. Màu nó cũng khá là tự nhiên, tất nhiên là nó sẽ không giống như mắt người 100% đâu, cái đấy thì iPhone nó sẽ giống hơn. Nhưng mà nó can thiệp không quá gắt giống như là Vivo, không quá gắt giống như là Xiaomi, mà nó ở mức gọi là vừa đủ mà thôi. Do đó là ảnh nhìn nó cực kỳ tự nhiên và nhìn nó rất là nịnh mắt luôn đấy các bạn ạ. Cá nhân tôi thì cũng đã làm một cái video đánh giá chi tiết Oppo Find X8 thì trong đó là tôi cũng đã nói rất là kỹ liên quan đến camera, thì anh em hoàn toàn có thể xem lại video đó để rõ hơn nhá. Còn trong này thì tôi chỉ muốn so sánh với các bạn rằng là ở trong năm 2025 này về mặt camera thì con Find X8 với cả Find X9 nó không khác biệt gì nhau luôn các bạn ạ, gần như là không khác biệt gì nhau luôn. Có chăng thì chỉ các bạn xăm soi kỹ lắm thì mới tìm ra những cái điểm khác biệt thôi. Ví dụ như là về khả năng quay video đi, thì con Find X9 chúng ta sẽ có quay video dạng lóc, còn con Find X8 ấy thì chúng ta sẽ không có quay video dạng lóc. Nhưng mà tôi nói thật với các bạn là thôi, các bạn đừng trông đợi cái tính năng quay lóc ở trên Oppo, bởi vì cái tính năng quay lóc ở trên Oppo tôi nói thật với các bạn luôn là nó tệ vờ lờ luôn. Cái lóc của nó thậm chí là còn tệ hơn so với cả lóc ở trên Samsung nữa cơ. Và cá nhân tôi nghĩ là Oppo như kiểu là đưa lóc vào cho có thôi ấy. Chứ còn khi mà các bạn xem cái video dạng lóc ấy thì cái giải màu của nó không có rộng đâu, điều chỉnh màu này kia các thứ thì nó cũng không ăn màu, nó cũng không kiểu dễ điều chỉnh giống như là dạng lóc ở trên Apple đâu các bạn ạ. Do đó thì cái câu chuyện là nó chỉ hơn một cái tính năng dạng lóc thì tôi nghĩ rằng là nó không quá quan trọng đâu các bạn ạ. Anh em quay video bình thường thôi là ok rồi. Và cả những cái khác, ví dụ như là khi mà các bạn chụp bằng camera zoom để độ chi tiết các thứ là sao, thì con Find X8 này chụp zoom nó cũng ngon, giống y chang như là Oppo Find X9. Do đó thì nếu như mà các bạn muốn tìm một con máy mà trong tầm giá từ 15 đến 17 triệu có khả năng zoom tốt, thiết kế nhỏ gọn và có thể mang đi những cái buổi ca nhạc, những cái buổi concert để soi ca sĩ này kia thì Find X8 vẫn là sự lựa chọn cực kỳ ok trong tầm giá này. Còn lại những yếu tố khác ở trên cả hai chiếc máy này thì tôi thấy cũng giống nhau luôn. Ví dụ như là chúng ta cũng sẽ có cổng sạc USB Type-C 3.0 này. Sẽ có hai cái điểm khác biệt lớn nhất ở trên con Find X8 này so với cả Find X9. Nhưng mà nó là khác biệt thôi, nhưng mà trên thực tế nha, trong tầm giá này thì những cái điểm khác biệt đấy là không quá lớn đâu. Đầu tiên, đấy chính là về mặt hiệu năng. Trang bị bên trong Find X8 thì nó sẽ là con chip Dimensity 9400, thì nó sẽ thua một đời so với cả Find X9. Find X9 là Dimensity 9500. Nhưng mà tôi thề với các bạn luôn, anh em sử dụng 9400 đã là ok lắm rồi. Tôi chấm Antutu thì con chip này cũng có thể đạt được đâu tầm khoảng là 1,9 triệu điểm, gần 2 triệu điểm. Thì về mặt cơ bản là với cái điểm số này thì các bạn thích chơi game gì cũng được. Anh em thích chơi Genshin Impact cũng được, mà các bạn thích chơi Delta Force cũng được. Ví dụ như đây, trong tựa game Delta Force ấy, thì các bạn hoàn toàn có thể bật được là 120 FPS này.
với đồ họa là HD luôn. Điều này đồng nghĩa với việc là khi mà các bạn sử dụng Oppo Find X8 với con chip Dimensity 9400 thì những cái tựa game ví dụ như là Delta Force thì nó cũng sẽ hỗ trợ một cách nó kỹ hơn, và các bạn hoàn toàn có thể chơi mượt ở mức FPS cao, một đồ họa cũng cao. Nhờ đó thì các bạn sẽ có những cái trải nghiệm chơi game khá là ngon. Ví dụ như là với con chip Dimensity 9500 ở trên Find X9 đi, thì bởi vì nó là một con chip mới nên là chưa chắc và không phải là tựa game nào nó cũng sẽ update và hỗ trợ luôn được. Nhưng với những cái dòng chip cũ như kiểu là 9400 trong con Find X8 này thì anh em cứ yên tâm, game nào bây giờ nó cũng đã hỗ trợ cũng như là tối ưu cho những cái tựa game đấy khá là tốt. Do đó thì về mặt cơ bản, nếu như nhu cầu của các bạn là chơi game ở trên con máy này thì nó vẫn đáp ứng rất tốt cái nhu cầu đó luôn, chẳng có vấn đề gì cả. Bên cạnh đó thì Oppo Find X8 nha thì cũng sẽ được Oppo cam kết là update trong vòng 5 năm với 5 phiên bản Android lớn luôn, tương tự giống y chang như là Oppo Find X9. Vào thời điểm hiện tại thì chúng ta cũng đã có những cái thông tin sẽ update lên phiên bản ColorOS 16 ở trên con Oppo Find X8 này rồi. Nhanh thôi các bạn ạ, trong thời gian sắp tới thì tôi nghĩ rằng là đến khi tôi lên video này là chắc là cũng đã có phiên bản ColorOS 16 rồi. Còn ở thời điểm hiện tại khi mà tôi đang làm video này thì nó vẫn chỉ đang dừng là ColorOS 15 mà thôi. Và cái việc mà con Oppo Find X8 này khi được nâng cấp lên ColorOS 16 ấy thì chắc chắn nó cũng sẽ đi kèm với cái bộ Oppo AI tương tự giống như là Oppo Find X9 luôn. Do đó về những cái khoản liên quan đến AI, những cái khoản liên quan đến hiệu năng, những cái khoản liên quan đến trải nghiệm sử dụng hàng ngày ấy thì anh em không có một cái vấn đề gì cần phải lăn tăn ở trên con Oppo Find X8 cả. Nhất là khi cái mức giá khi mà các bạn mua hàng cũ thì nó cũng đang cực kỳ hợp lý. Loanh quanh tầm khoảng 15 đến 17 triệu thì như thế này là quá ngon rồi anh em ạ. Một trong số những cái điểm mà cá nhân tôi nghĩ rằng là đấy sẽ là cái rào cản lớn nhất để cho mọi người lăn tăn giữa câu chuyện là chọn Find X8 hay là Find X9 thì tôi nghĩ chắc chỉ nằm ở pin mà thôi. Bởi vì trang bị bên trong con máy này chúng ta sẽ có viên pin dung lượng là hơn 5630 mAh chứ nó sẽ không phải là dung lượng khoảng 7000 mAh giống như là Oppo Find X9. Thì cá nhân tôi đánh giá nha, rõ ràng là dung lượng pin ở trên Oppo Find X9 nó sẽ tốt hơn so với cả Find X8. Điều đấy là hoàn toàn chúng ta có thể hiểu được bởi vì dung lượng pin của nó lớn hơn mà. Tuy nhiên cái dung lượng pin hơn 5600 mAh ở trên Find X8 cũng không phải là một dung lượng pin yếu đâu các bạn ạ. Trên thực tế nếu như mà các bạn chỉ là một người kiểu sử dụng cơ bản, sử dụng ứng dụng mạng xã hội như kiểu là Facebook này, TikTok, Instagram này kia các thứ, sáng đi làm tối về mới lướt TikTok thì các bạn hoàn toàn có thể yên tâm sử dụng thoải mái trong cả ngày luôn cũng được. Thậm chí là 1 ngày rưỡi mới cần phải sạc. Còn nếu như mà các bạn chơi game máy nó nóng lên thì có thể là thời gian sử dụng pin liên tục của nó sẽ rơi tầm khoảng là 7 cho đến 7 tiếng rưỡi, thì đấy cũng là một cái quãng thời gian pin mà tôi nghĩ rất là ok. Tất nhiên là với những anh em nào mà cần một cái dung lượng pin lâu hơn, cần một cái máy mà có thể sử dụng trong thời gian dài hơn thì các bạn hoàn toàn có thể cân nhắc lên Oppo Find X9. Còn với dung lượng pin ở trên Find X8 như thế này thì cá nhân tôi nghĩ là nó cũng đã phù hợp đâu đấy nhu cầu sử dụng của 80 cho đến 85% người dùng cơ bản của chúng ta rồi. Đó là còn chưa kể nha, việc mà các bạn lên Find X9 có một dung lượng pin lớn hơn thì các bạn đã phải đánh đổi một cái phong cách thiết kế nhìn nó xấu hơn. Trong khi đó đối với Find X8 mặc dù là pin của nó yếu hơn một tí nhưng cái thiết kế của nó đẹp, nó không bị đánh đổi, nó không bị lẹm xuống dưới, nó không bị đưa lên trên. Camera của nó vẫn đặt cực kỳ cân đối. Nhờ đó thì chúng ta vừa có thêm một cái cảm giác cầm nắm tốt hơn mà nhìn cái điện thoại, nhìn mặt sau nhìn nó cũng cân đối, nhìn nó cũng đẹp mắt hơn. Ngoài ra thì Find X9 cũng chỉ hơn Find X8 mỗi cái dung lượng pin thôi. Chứ còn về công suất sạc thì hai máy cũng tương đương lớn nhau. Đây, anh em hoàn toàn có thể nhìn thấy ở đây nhá. Cả hai máy đều hỗ trợ tiêu chuẩn là VOC 80W, cả sạc có dây, sạc không dây 55W, sạc không dây 50W thì cũng giống nhau luôn. Đấy, vậy nên là rõ ràng là những cái điểm khác nhau giữa Find X8 và Find X9 khá là ít. Đặc biệt là con Find X9 nó chỉ hơn con Find X8 này ở 3 thứ. Đầu tiên là về mặt hiệu năng, số 2 là dung lượng pin và số 3 đấy chính là thiết kế đã có sự thay đổi mà thôi. Còn lại những cái yếu tố khác cá nhân tôi vẫn đánh giá rất cao ở trên Oppo Find X8 hơn so với cả Oppo Find X9. Vậy nên là trong năm 2025 này, nếu như mà các bạn không lăn tăn cái câu chuyện là hàng mới, hàng cũ, các bạn có thể chấp nhận được mua hàng mới unbox cho nó xuống tay thì 20 triệu cho con Find X8 thì tôi thấy là vẫn hợp lý, vẫn đáng nha. Còn nếu như mà các bạn muốn gọi là tiết kiệm chi phí hơn thì các bạn hoàn toàn có thể mua những cái phiên bản hàng cũ đẹp thì máy nó cũng chỉ rơi tầm khoảng là từ 15 cho đến 17 triệu mà thôi. Thì cá nhân tôi đánh giá đấy là một mức giá rất hợp lý cho Oppo Find X8 với những gì mà nó mang lại cho các bạn. Vậy thì đó là những cái chia sẻ của tôi liên quan đến Oppo Find X8. Vậy thì còn ý kiến của các bạn thì sao? Trong tầm giá này thì các bạn cảm thấy rằng là Oppo Find X8 liệu có xứng đáng để cho các bạn lựa chọn hay không? Hay là các bạn sẽ có những cái sự lựa chọn nào khác thì các bạn đừng quên để lại ý kiến của các bạn ngay dưới phần bình luận của video này. Tạm biệt mọi người và hẹn gặp lại mọi người những video lần sau. Cảm ơn tất cả các bạn đã xem đến giây phút này của video cũng như là cảm ơn tất cả các bạn đã đăng ký kênh của tôi. Thế nhá.